Chúng ta ai cũng đều biết về một trò đùa nhạt nhẽo thời còn đi học. Thỉnh thoảng chúng ta nhận được một lá thư có nội dung là một câu chuyện rùng rợn hoặc một sự thật đáng sợ mà chả ai chứng thực được. Cuối lá thư sẽ là lời nhắn nhủ, là đe dọa bạn gửi lá thư cho 5 người bạn của mình. Nếu không sẽ nhận lấy một kết cục kinh khủng nào đó. Có thể nói đây là cách giúp một thông tin trở nên viral đời đầu mà bạn và mình đều biết. Lúc nhận được lá thư kiểu này, bạn đã có phản ứng như thế nào? Bạn vội vàng gửi cho 5 người bạn khác bằng bất cứ giá nào do sợ hãi lời đe dọa trong thư, hay bạn cười xòa và cho rằng đó chỉ là một lời đùa của con nít? Không biết bạn chọn cách nào, nhưng tôi thì chọn cách thứ hai, vì rõ ràng đây chính là một kiểu đùa rất vớ vẩn. Tôi có nhận được lá thư kiểu như vậy 1-2 lần, nhưng đều vứt vào sọt rác. Mùa thu này, tôi đã phải chuyển đến trường mới do bố tôi thuyên chuyển công tác. Ở trường mới của tôi, việc lan truyền thư tay kiểu thế này được thực hiện có vẻ khá phổ biến và nghiêm túc. Vì lúc mới vào, tôi cũng được nghe bạn cùng bàn của mình nói sơ qua. Tôi cũng không lấy làm phiền về điều này. Đây cũng là một nét văn hóa của trường. Bạn biết đấy, mỗi trường sẽ có những quy tắc bất thành văn mà mọi người đều tuân thủ. Khi học sang tháng thứ 2, tôi bất ngờ nhận được một lá thư truyền tay như thế. Theo thói quen, tôi định mang đi vứt vào sọt rác thì Aki, một người bạn tôi mới quen, hoảng cả hồn. Cô ấy nói tôi phải làm theo những gì lá thư nói, nếu không cô ta sẽ báo lên lớp trưởng về việc tôi đã ngó lơ lá thư. Do sợ phiền phức nên tôi đã mở ra đọc rồi chép lại 5 lá thư giống vậy, cho vào hộp bàn của những người khác. Nội dung lá thư đó thì cũng chẳng có gì, nhưng trông cũng khá kinh. Đó là hình chụp một vài chiếc móng tay đã được cắt ra, gói trong một mảnh vải. Dần dần tôi cảm thấy việc viết thư tay ở trường tôi không đơn thuần là một trò chọc phá cho vui, mà gần giống như một hội cuồng tín vậy. Họ răm rắp làm theo những lời của lá thư tay nói. Tôi nghĩ một phần lớn nguyên nhân là do hiệu ứng đám đông thật tiêu cực và ấu trĩ. Có thể bọn họ đã ở quá lâu tại nơi này nên không nhận ra được sự ấu trĩ đó, giống như một người hít thở lâu trong một bầu không khí có mùi hôi thối vậy. Dần dần họ sẽ chẳng còn nhận ra được sự hôi thối đó nữa và cảm thấy nó vô cùng bình thường. Tôi thấy việc này có gì đó khá nhảm nhí. Tôi hỏi Aki, nhưng nếu như một người gửi cho 5 người bạn, rồi 5 người này là gửi cho 5 người khác, thì đến một lúc nào đó chẳng phải sẽ chẳng còn đủ người để gửi à? Aki trả lời, cậu không cần bận tâm nó đến từ đâu và sẽ kết thúc như thế nào. Cậu chỉ cần thực hiện đúng như vậy thôi. Nhưng lá thư ấy thỉnh thoảng lại xuất hiện, không biết gửi từ ai, cũng không biết ai là người nhận cuối cùng. Thế nhưng, những điều này vẫn không phải là tất cả. Lá thư mà Aki nhận được đánh dấu một sự thật khủng khiếp mà tôi đã bỏ lỡ. Hôm ấy, Aki nhận được một lá thư tay. Trong thư chỉ ghi vỏn vẹn, hãy gửi thứ này cho 5 người bạn nhé. Tôi bỗng lấy làm lạ, nội dung thư sao chẳng có gì vậy. Nhưng thứ gửi kèm mới là điều quyết định. Đính kèm trong lá thư là một ngón tay dính đầy máu. Mặt Aki bỗng trở nên tái nhợt, nhưng sau đó cô ta hùng hổ chạy ra ngoài như một con chiên quyết tâm tử vì đạo. Cô ấy trở về với một tay băng bó dính đầy máu. Lúc ấy tôi nhận ra được mình đã đánh giá thấp tầm ảnh hưởng của những lá thư đến những con người ở nơi này. Không chỉ lá thư, mà nội dung của lá thư cũng cần phải được thực hiện. Họ xem những lá thư như một mệnh lệnh, và họ như những con người cuồng dại bè che mờ mắt, sẵn sàng làm bất cứ điều gì để thực hiện được yêu cầu trong thư. Cảm giác nguy hiểm trỗi dậy trong tôi. Một điều gì đó không ổn đang âm thầm diễn ra. Hôm ấy thức dậy, một linh cảm xấu chậm chậm lan tỏa khắp người. Khi tôi đến trường, cả ngôi trường vắng lặng, không một tiếng cười, không một bóng người. Khi bước vào lớp, trong học bàn tôi đã để sẵn một lá thư. Bên trong lá thư là một con dao sắc nhọn đã để sẵn. Máu từ trần nhà đột ngột nhỏ vào lá thư, tạo thành một vệt dài. Bạn sẽ gửi lá thư này cho 5 người bạn chứ?